Xin kính chào tất cả các bạn. Hôm nay kênh sẽ gửi đến các bạn câu chuyện được mang tên Búp bê ma ấm, viết và đọc Phạm Lâm. Chuyện được viết theo một câu chuyện có thật. Xin mời các bạn cùng nghe nhé. Và trong quá trình nghe truyện, xin các bạn hãy bấm like video xem như là một lời động viên. Và nếu bạn nào chưa đăng ký kênh thì hãy bấm vào nút đăng ký để tiếp thêm động lực cho kênh ra tiếp những video khác gửi đến phục vụ các bạn nhé. Xin chân thành cảm ơn các bạn. Chúc các bạn có buổi nghe truyện thật là thư giãn. Vào những năm 90 của thế kỷ trước, khi mà mạng Internet chưa được phổ biến và điện thoại di động chưa có mặt tại Việt Nam, thì ấy thay vì chơi những trò chơi game online và cầm điện thoại lướt lướt như bây giờ, thì những trò chơi giải trí của mấy đứa trẻ ở làng quê chủ yếu là những trò chơi dân gian như thả diều, nhảy dây, bắt rượt, bắt mù, chơi nhà chòi, vân vân và vân vân. Trò chơi là như vậy. Còn về đồ chơi thì mấy đứa trẻ ở thành thị phố chợ mới có thể mua những món đồ chơi như xe kéo, súng nước, súng pháo, mô hình siêu nhân, búp bê, mấy món đồ chơi hàng sáng như nồi niêu son chảo được làm bằng nhựa. Còn những đứa trẻ ở làng quê thì hầu như không có mua, mà chúng sẽ tự tay làm lấy từ đất sét. Hôm ấy cô bé Hạnh cùng với đám bạn chung sống, sau khi đã làm được mớ nồi niêu son chảo từ đất sét vào mấy hôm trước, hôm nay bắt đầu tổ chức trò chơi bán hàng rong. Cô bé Hạnh 6 tuổi, nhỏ nhắn xinh xắn khéo tay, đã nặng được mớ đồ chơi đó, nên hôm nay cô bé sẽ là chủ quán hàng. Hôm nay cô sẽ bán hủ tiếu làm từ dây tơ hồng và bánh mì làm bằng lục bình. Còn đám bạn thì cứ việc bứt lá mà mua. Mấy đứa bạn thì khỏe rồi, chỉ khổ cho bé Hạnh, vì muốn làm chủ quán nên giờ phải lăn xăng chạy lại mấy hàng rào bứt dây tơ hồng. Bứt xong lại xuống mé sông, nơi có mấy đám lục bình tấp vào bờ để thu thập bánh mì. Trong khi kéo đám lục bình lên bờ để bứt, thì cô bé thấy bên dưới lòi ra một nhúm tóc nổi bồng bềnh trên mặt nước. Ban đầu cô chỉ nghĩ đó là rễ lục bình, nhưng sóng nước dập dềnh một lúc thì thứ ấy lòi ra hẳn, có cả chân tay mặt mũi, và trên người mặc một bộ đầm trắng đã xỉn màu do ngâm nước lâu ngày. Cô bé mới chạy đi tìm một nhành cây để khều thứ đó lại sát vào bờ và nhặt lên được một con búp bê. Con búp bê này chắc theo con nước trôi dạt vào đây. Do ngâm nước lâu ngày nên bộ đầm mặt trên người đã trở nên lem luốc, đen đúa trầm trọng. Rong rêu bám trên mặt mũi tay chân, khiến nó nhìn như một đứa bé bị một thứ dị bệnh gì đó. Ấy thế nhưng khi cầm con búp bê đó trên tay, cô bé Hạnh rất vui mừng, vì đây là con búp bê mà cô đã mong ước có được từ lâu. Ở nơi cô ở thì dù có ra chợ huyện mua, cũng chưa chắc gì mua được một con búp bê như thế. Con búp bê này khi để đứng thì nó sẽ mở mắt, còn khi để nằm thì nó sẽ nhắm mắt lại. Giống như một đứa trẻ khi thức dậy sẽ mở mắt, còn khi nằm xuống ngủ sẽ nhắm mắt. Đúng là thứ mà cô mong muốn có từ bấy lâu nay.
Thế là cô bé nhảy chân sáo đến khoe với đám bạn chơi chung. Ban đầu thấy con búp bê dơ bẩn, đứa nào cũng trề môi. Nhưng khi thấy được cặp mắt con búp bê có thể tự đóng mở, thì đứa nào cũng trầm trồ. Một đứa trong đám nói: "Ôi, ngầu hả mày? Tao mượn con xíu đi." Cô bé Hạnh vui vẻ cho đám bạn xem. Trong khi mấy đứa nhỏ chuyện tai nhau, thì bé Hạnh đứng nhìn mà nở lỗ mũi, vì mình đã có được món đồ chơi mà đứa nào nhìn vào cũng phát thèm. Một lúc sau cô bé nói: "Thôi, được rồi, trả tôi đi. Để tao về tắm rửa sạch sẽ, rồi mai tụi bay ghé nhà tao chơi." Sau khi nhận con búp bê từ tay đám bạn, bé Hạnh lại hí hửng nhảy chân sáo chạy về nhà. Đám bạn đứng nhìn theo mà không giấu nổi ánh mắt thèm thuồng. Khi bé Hạnh vừa về đến sân nhà, thì con vện đang nằm liêm diêm trên thềm nhà bỗng đứng bật dậy sủa inh ỏi. Bé Hạnh thấy thế, tưởng con vện mừng khi thấy chủ về. Cô bé liền chạy nhanh vào trong, định vỗ đầu khen thưởng. Nhưng khi cô bé đến gần, thì nó lại thụt lùi mà gầm gừ dữ tợn. Trước thái độ chưa từng có của con vện, bé Hạnh liền la lên cầu cứu: "Mẹ ơi, con vện nó muốn cắn con kìa!" Cô Lan, mẹ bé Hạnh, đang ngồi đạp bàn mái mai ở trong nhà. Nghe tiếng con la, thì cũng phải dừng tay chạy ra xem. Con vện khi này đã lùi ra xa, giữ khoảng cách an toàn với bé Hạnh mà tiếp tục sủa rân trời. Cô Lan trông thấy cảnh đó thì quát nó: "Danh, mày bị điên rồi hả? Chủ nhà mà cũng sủa, im ngay, không tao đập cho bây giờ." Thế nhưng vện ta nào chịu im. Kết quả là bị cô Lan quật cho mấy rồi, la ăn ẳng rồi chạy đi mà có vẻ tức tối lắm. Trị con vện xong, cô mới cạo nhàu: "Cái con này, hôm nay bày đặt dở chứng nữa." Rồi cô quay sang nhìn bé Hạnh mà hỏi: "Lại lôi cái gì về nữa đó hả Hạnh?" Khi này, bé Hạnh mới hí hửng chìa ra con búp bê, khoe với mẹ: "Con mới lụm được con búp bê ngộ lắm mẹ. Nó tự nhắm mở mắt luôn nè." Vừa nói, cô bé vừa lật lên lật xuống con búp bê để biểu diễn. Cô Lan nhìn thấy cũng vui mắt rồi nói: "Sao dơ quá vậy? Đem ra sàn nước rửa đi con." "Dạ." Vậy là cả chiều hôm đó, cô bé cứ loay hoay với con búp bê. Ban đầu là sạc rửa, lấy bộ đầm đen ngâm thuốc tẩy rồi giặt phơi. Trong lúc đó, bé Hạnh lại nảy ra sáng kiến là may đồ mới cho búp bê. Thế là cô xin vải vụn của mẹ và sử dụng quyền trợ giúp nhờ người thân là cô Lan, nên cô bé cũng may được một bộ đồ mới cho con búp bê của mình. Kể từ đây, cô đã chính thức có được một con búp bê ưng ý cho riêng mình. Nhưng cô bé không ngờ rằng điều đó đã vô tình mang tai họa đến cho gia đình của cô. Sau một chiều tất tả trong niềm vui sướng, tối hôm ấy, bé Hạnh đã được bế trên tay một con búp bê tinh tươm sạch sẽ. Trên người nó giờ đã được khoác lên một chiếc áo dài, được bé Hạnh cùng cô Lan thiết kế cho. Âu ơi chi dầu, cầu Giang Đông Đinh. Hạnh, cho uống sữa nè con. Bé Hạnh đang đung đưa vòng tay ru cho con búp bê ngủ, thì nghe tiếng gọi của cô Lan. Cô bé ẵm con búp bê xuống nhà bếp, nhận ly sữa được pha từ sữa đặc và nước sôi, rồi nhìn con búp bê mà nói: "Để chị cho cưng uống sữa nha. Uống nhanh đi rồi đi ngủ."
Chơi từ chiều giờ chưa đã hả? Đồ ăn đồ uống á, mà đem ra chơi không có nên nha con. Trông thấy con từ chiều đến giờ cứ dán chặt với con búp bê, ăn cơm cũng không rời, mà còn giả bộ đút cơm cho nó, giờ lại đòi đút sữa cho nó. Cô Lan có vẻ không hài lòng nên nhắc nhở. Thấy mẹ có vẻ hơi khó chịu, bé Hạnh nốc một hơi cạn ly sữa rồi quay về phòng. Đến giường, cô bé mới đặt con búp bê nằm xuống gối bên cạnh. Nhưng khi này, dù đã nằm xuống, nhưng con búp bê không nhắm mắt. Bé Hạnh dù thấy như vậy, nhưng cô bé không nghĩ gì, mà nói như vỗ về một đứa bé. Thôi, ngủ đi, ngoan ngoan chị thương. Nói xong, cô bé dùng hai tay đè hai mắt con búp bê xuống, thì cặp mắt ấy mới chịu khép lại. Cô bé hài lòng, rồi thổi tắt đèn và nằm bên cạnh một con búp bê mà ấm để chìm vào giấc ngủ. Giữa khuya đêm ấy, khi lũ côn trùng đang hợp xướng một bản đồng ca ru cả nhà bé Hạnh say sưa chất nồng, bỗng sau nhà con vện lại sủa lên inh ỏi, đánh động cả màn đêm yên tĩnh. Chú Tần, ba bé Hạnh giật mình thức giấc, ra sau nhà kiểm tra vì sợ có trộm. Sau khi thấy cửa nẻo không có dấu hiệu gì bất thường, nên la con vện: "Chết, im mày!" Vện ta lại không nghe lời chủ. Chú Tần đang bực dọc vì bị phá giấc ngủ, nên vện ta lại bị ăn tiếp mấy rồi từ chú Tần. Vện la ăn ẳng rồi cụp đuôi chạy đi. Chú Tần trở về phòng thì cô Lan hỏi: Chuyện gì vậy anh? "Ơi, con vện nó số khùng số điên gì mà." Vậy hả? Cái con này hôm nay sao nó dở chứng thế không biết. Hồi trưa em cũng mới đập nó một trận đó. Chủ nhà mà nó cũng không nhận ra nữa. Con Hạnh về á, mà nó gầm cừ thấy ớn à. "Ừ, thôi ngủ đi, mai tính." Sáng hôm sau, khi bé Hạnh thức dậy, điều đầu tiên cô bé nhớ tới là con búp bê. Cô liền quay sang nhìn bên cạnh thì đã không thấy nó đâu nữa rồi. Cô bé nghĩ rằng chắc do trong lúc ngủ mình quơ tay quơ chân nên khiến nó rơi xuống đất. Nhưng khi cô ngồi dậy nhìn xuống đất, cũng chẳng thấy nó đâu. Cô liền rời khỏi giường mà đi tìm, thì thấy con búp bê đang nằm gần tủ gạt măng rê. Bé Hạnh mừng rỡ nhặt nó lên, và trong đầu nghĩ rằng tối qua trong lúc ngủ, cô đã vô tình làm rơi con búp bê xuống đất, rồi bị con vện tha đi. Thế là cô đi tìm con vện, nện tiếp cho vện ta mấy rồi. Vện đang nằm ngủ mà bị chủ đánh, không biết trời trăng mây nước gì cả. Ăn ẳng chạy đi một đoạn, mới quay đầu nhìn lại thì thấy cô chủ nhỏ đang một tay ôm con búp bê, một tay đang cầm roi. Dường như hiểu ra sự tình, vện lủi thủi bước đi tìm chỗ khác mà ngủ. Kể từ đó, không nghe vện sủa con búp bê đó nữa. Nhưng mỗi khi bé Hạnh ôm búp bê lại gần là vện gầm cừ rồi bỏ đi ra xa. Cả ngày hôm đó, mấy đứa con gái cùng trang lứa với Hạnh kéo đến nhà cô để chơi cùng con búp bê. So với ngày hôm qua, thì hôm nay con búp bê đó khác một trời một vực. Hôm qua dơ bẩn bao nhiêu, thì hôm nay lại sạch sẽ bấy nhiêu. Bộ đầm mặc trên người nay được thay bằng một bộ áo dài, làm đứa nào đứa nấy cũng thích thú, khiến bé Hạnh cũng hãnh diện vì con búp bê có một không hai của mình. Một ngày trôi qua trong niềm vui và tiếng cười. Đêm hôm đó, Hạnh lại tiếp tục ngon giấc hạnh phúc
bên con búp bê của mình. Cho đến nửa đêm, con búp bê mắt đang nhắm nghiền bỗng nhiên bật mở lên. Thân hình nó bất giác giống như một người rối đang được một ai đó điều khiển giật dây mà ngồi dậy, rồi từ từ xoay cái đầu nhìn sang bé Hạnh đang say giấc bên cạnh. Sau đó nó đứng hẳn dậy, nhảy xuống giường, bước những bước chân cứng cáp gượng gạo như người rối mà đi xuống bếp. Đôi bàn chân bằng nhựa của nó nện xuống nền gạch tàu, tạo ra những âm thanh lập cập giữa màn đêm. Đến nơi, nó đứng trước tủ gạt màn tre, từ từ ngửa cổ nhìn lên. Cái đó như một điều thần kỳ. Nó nhún người một cái, chụp lấy nắm cửa tủ và treo lủng lẳng đung đưa trên đó. Vì thế mà cánh cửa tủ cũng từ từ mở ra. Nó lại buông người rơi xuống đất đánh phịch một tiếng, rồi lại nhún người nhảy vào trong tủ. Khi đã vào bên trong, nó dùng đôi tay gượng gạo như một con robot được lập trình sẵn mà gạt nắp nồi, tô đĩa mà cô Lan dùng đậy thức ăn lại sang một bên, rồi thò đầu vào gần mớ thức ăn, và đầu nó lắc qua lắc lại như đang thưởng thức mớ thức ăn đó bằng cách riêng của nó. Sau cùng, nó dùng hai tay kẹp lấy hộp sữa đặc cô Lan để trong một tô nước để tránh kiến bò vào, rồi đưa hộp sữa đó lên miệng. Tất cả những hành động đó tạo ra những âm thanh lập cập lẻn kẽn, khiến cô Lan trở mình và cứ tưởng là nhà lại có chuột quấy phá. Quay sang nhìn chú Tân thì thấy chú đang say giấc, nên cô cũng ru lại giấc ngủ để sáng nói lại với chú sau. Sáng hôm sau, trong khi ra sàn nước phía sau nhà đánh răng rửa mặt, khi đi ngang tủ giặt măng rê, cô Lan thấy cửa tủ đã mở ra. Cô lại xem thì thấy đồ cô đặt bên trong đã bị xê dịch. Ít đồ ăn thừa hôm qua cô để trong tủ đã bị thiêu. Cô bực dọc mà la toáng lên: Anh ơi, anh xuống coi nè. Chú Tân đang tính ngủ thêm chút nữa, nhưng khi nghe tiếng vợ gọi toán, nghĩ có chuyện, nên cũng lật đật bật dậy mà xuống nhà xem sao. Thấy mặt chú, cô Lan liền nói: Nè, anh coi đi. Mấy con chuột nó phá quá trời phá rồi. Đồ ăn thiêu hết trơn rồi nè. Anh coi mà bắt hết đi. Để nó bò lên tủ riết á. Rồi ăn mấy cái đồ ăn nó vô riết rồi á. Cùng cái chuột luôn á. Trời ơi, tưởng chuyện gì? Có bao nhiêu đó mà em cũng la toán lên được. Được rồi, để tối anh bẫy. Sau mấy đêm chú Tân đặt bẫy chuột, mặc dù bẫy đã sập, chuột đã dính, cô Lan cũng đã trông thấy điều đó. Nhưng những âm thanh lục đục ở sau nhà lúc giữa khuya vẫn còn đó. Tối hôm nay, sau khi cơm nước xong, nhân lúc đang xem tivi với chồng, thì ấy là chương trình thời sự, nên chẳng hứng thú gì với một đứa trẻ, nên bé Hạnh ở phòng của mình chơi với con búp bê. Cô Lan mới đề nghị: Hay là anh coi xin con mèo về nuôi đi. Để nó bắt chuột. Chứ đặt bẫy mấy bữa nay rồi. Mà tối nào á, em cũng nghe mấy con chuột nó cứ lục đục hoài à. Không có ngủ nghe gì được hết trơn á. Ồ, còn nữa hả em? Mấy bữa đầu bẫy sập rồi mà. Mấy bữa nay sáng dậy anh đâu có thấy bẫy sập đâu. Tưởng hết rồi chứ. Thì còn em mới nói. Anh ngủ sai như chết á, thì có hay biết cái gì. Ừ, vậy chắc nó đi đường khác rồi đó. Tối nay em nghe thì kêu anh dậy. Anh xuống trình coi nó chạy đường nào để biết đường mà đặt bẫy. Ừ, vậy cũng được. Nếu mà không hết nữa thì xin đại con mèo đi. Ừ,
Anh biết rồi. Trong lúc cả hai đang nói chuyện thì bất thình lình trên mặt kính của cái tivi trắng đen chạy bằng bình ắc quy phản chiếu hình bóng một đứa bé mặt đầm, tóc dài ướt rũ rượi, dính bết vào hai bên má, như thể mới vừa từ dưới nước đi lên. Cả hai giật mình quay lại nhìn, vì hình ảnh đó chẳng ăn nhập gì với chương trình thời sự đang phát trên TV. Thế nhưng khi cả hai quay lại đều không thấy gì cả. Sau đó họ lại quay lại tiếp tục xem TV. Dường như ai cũng ngại đề cập đến hình ảnh vừa rồi nên không nói gì nữa. Mỗi người tự giữ cho mình một suy nghĩ riêng. Chú Tân thì đơn thuần chỉ nghĩ là hoa mắt nhìn nhầm, và cũng không muốn nhắc đến. Mắt còn cô Lan lại suy nghĩ lung tung. Về phần cô Lan thì trong lòng bắt đầu dấy lên nỗi bất an mơ hồ. Cô bắt đầu nghĩ đến những tiếng lục đục giữa đêm. Có khi nào là... Cô lại nghĩ đến những thức ăn thừa cứ để qua đêm là bị thiêu. Trước nay không có, sao bây giờ lại có? Cô lại nghĩ tới hộp sữa đặc cô để trong tủ gạt măng rê. Dường như nó nhanh hết hơn mọi khi. Lẽ nào... Nhưng rồi cô cố gạt suy nghĩ đó ra khỏi đầu, nhưng dường như nó cứ bám riết lấy cô. Cho đến lúc xem hết chương trình TV, nằm bên cạnh chồng trên giường, cô mới bật thành tiếng. Khi nãy lúc xem tivi anh có thấy... Thấy gì? Xem TV thì thấy TV chứ thấy cái gì em? Chú Tân nghe cô Lan hỏi thì đã biết cô định nói gì, nên chú chèn ngang đánh trống lãng để cô đỡ phải lo. Nhưng dường như cô Lan chưa chịu dừng lại. Không thấy sao anh cũng quay lại nhìn? Anh ơi, có khi nào... Thì anh thấy em quay lại, anh cũng quay nhìn theo, chứ có thấy cái gì đâu. Thôi, ngủ đi em. Chú Tân lại cắt lời vợ và choàng tay ôm cô Lan vào lòng. Nhờ thế mà cô mới an tâm đôi chút, rồi dần dần chìm vào giấc ngủ. Còn chú Tân thì sau những câu hỏi của vợ, chú đã xác định được vừa rồi mình không nhìn nhầm, khiến chú đâm ra bán tín bán nghi. Không phải vì chú không tin vào một thế giới vô hình, mà chú bán tín bán nghi là vì nhà mình trước giờ có hiện tượng gì lạ đâu. Giả lại chú nghĩ trước nhà chú có đặt bàn thiên, ở giữa nhà thờ cũ huyện, sau nhà bếp có cà ràng ông táo, trước sau có thần linh trấn giữ, ở giữa có tổ tiên gia hổ, thì làm sao mà những thứ không sạch sẽ lại vào nhà được chứ? Nghĩ thế, chú cũng an lòng hơn, rồi cũng dần dần chìm vào giấc ngủ. Nhưng chú nào hay biết rằng thứ mà chú cho là không sạch sẽ đó không tự vào, mà chính do con gái chú rước về, đồng nghĩa với việc cho phép nó được tồn tại trong căn nhà này. Giữa đêm, cô Lan lại nghe tiếng lục đục phía sau nhà. Như lời chồng đã dặn từ trước, cô gọi chú Tân dậy. Dưới ánh sáng lờ mờ của ngọn đèn dầu trên tay, chú nhẹ nhàng xuống nhà sau xem xét. Khi đến nơi, chú thấy một vật gì đó đang đu toàn ten trên cửa tủ giặt măng rê. Dường như thứ đó biết được có người đang nhìn mình, nên cái đầu nó xoay lại 180 độ mà nhìn thẳng vào chú Tân. Sau một hồi quen dần với cường độ ánh sáng khi ấy, chú mới nhận ra đó chính là con búp bê. Trên người nó đang mặc chiếc áo dài, đang xoay đầu 180 độ nhìn chú. Trong cái hình dáng dị hợm đó
khiến chú giật thoát mình lùi lại mấy bước, xém đánh rơi cái đèn dầu trên tay. Chưa dừng lại ở đó, cái thứ dị hợm đang đeo trên cánh cửa tủ bắt đầu mở miệng để lòi ra hàm răng nhọn hoắt, đen xì như lưỡi cưa, như hăm dọa đối phương. Thấy chú Tần như chết đứng, nó bắt đầu phát ra tiếng cười, khi thì lanh lảnh chói tai, khi thì ồm ồm đục đục, như từ cõi âm ti vọng về. Giữa cái không gian tranh tối tranh sáng, cộng với hình ảnh và tiếng cười quái dị đó, khiến một người đàn ông như chú Tân cũng không tránh khỏi sự sợ hãi tột độ. Sau đó, con búp bê co chân lên đạp vào cửa tủ, lấy đà phóng thẳng về phía chú Tân với hàm răng sắc nhọn. Quả bất ngờ trước những gì xảy ra trước mắt mình, chú chưa kịp phản ứng gì, thì từ đâu con vện lao ra ngoạm lấy con búp bê giữa không trung để bảo vệ chủ nhân của mình. Vện vừa chạm đất thì gầm gừ cắn xé dữ dội. Nhưng không lâu sau đó thì chú Tân nghe ẵng một tiếng, con vện bất giác ngã người xuống nằm thôi thóp. Ở cổ nó bắt đầu tứa máu ra, người nó giật giật mấy cái rồi nằm im bất động. Máu chảy ra ướt cả phần lông ngay cổ và chảy xuống cả sàn nhà. Sự việc nói thì lâu, nhưng thực tế thì diễn ra rất nhanh. Đến khi chú Tân định thần lại thì con vện đã không còn. Trước tình cảnh đó, chú vừa định tìm vũ khí phòng thân thì con búp bê trong bộ dạng tóc dài rối bù, chiếc áo dài mặc trên người cũng đã rách bươm do con vện cắn xé. Nó như một cái lò xo từ dưới đất phóng vút lên bám vào cổ chú Tân, rồi nhe hàm răng sắc nhọn cắn thọc vào chú một cái. Chú hét lên một tiếng rồi giật mình thức dậy. Thì ra vừa rồi chỉ là một giấc mơ. Cú giật mình thức giấc của chú cũng làm cô Lan dậy theo. Thấy trán chồng lấm tấm mồ hôi, cô hỏi: Có chuyện gì vậy anh? Không có gì. Anh nằm mơ thấy linh tinh thôi mà. Em ngủ tiếp đi. Thấy thái độ cử chỉ của chú Tân, cô Lan cảm giác như chú đang giấu giếm điều gì đó, nên nỗi bất an trong lòng lại nổi lên. Cô gặng hỏi: Thấy cái gì mà người anh đổ mồ hôi dữ vậy? Trước giờ có bao giờ như vậy đâu. Anh đang giấu em cái gì á hả? Đắn đo một lúc, chú Tân cũng kể lại giấc mơ vừa rồi cho cô Lan nghe. Nghe đến đâu, da gà da vịt cô nổi lên đến đó. Cô bắt đầu suy nghĩ lại những việc xảy ra mấy hôm nay. Từ việc con vện sủa bậy hay cầm cừ khi bé Hạnh mang con búp bê lại cần, đến việc đồ ăn trong nhà hay bị thiêu, sữa để trong tủ nhanh hết hơn bình thường, rồi những tiếng lục đục về đêm. Bản năng người mẹ khiến cô bật dậy. Chú Tân thấy vậy liền hỏi: Em định đi đâu vậy? Em sang phòng con Hạnh. Thế là cả hai cùng sang phòng bé Hạnh để xem xét tình hình. Đến nơi, cô chú thấy con mình đang ôm con búp bê ngủ. Cô Lan nhẹ nhàng giở tay bé Hạnh lên lấy con búp bê. Nhưng điều đó lại khiến cô bé thức giấc. Cô bé thức dậy vừa ngái ngủ vừa hỏi: Mẹ làm gì vậy? Cho mẹ mượn con búp bê một chút. Nói xong, cô Lan giật lấy con búp bê cầm trên tay. Ngay lúc ấy, cô cảm nhận được hình như có thứ nước gì đó chảy bên trong bụng con búp bê. Cô đưa nó cho chú Tân và nói: Anh cầm thử đi. Hình như trong bụng nó có nước đó thì phải. Chú Tân cầm con búp bê và xác nhận điều đó. Cả hai không nói không rằng cầm con búp bê ra sau nhà bếp. Bé Hạnh cũng lắng quắng bật dậy chạy theo mà không biết chuyện gì đang xảy ra. Đến nơi, chú Tân rút lấy một con dao nhọn, chọc vào bụng con búp bê,
thì từ trong chảy ra một thứ nước trắng đục. Thứ nước đó không gì khác, chính là sữa đặc. Trông thấy điều đó, cả hai mặt cắt không còn một giọt máu. Bé Hạnh thì thấy con búp bê của mình bị phá hủy, nên khóc ré lên. Ba mẹ làm cái gì con búp bê của con vậy? Trả cho con, trả cho con. Vừa khóc la, cô bé vừa chồm đến giật lại con búp bê. Cô Lan đã phải giữ cô bé lại. Con búp bê này không có chơi được đâu con. Về phần chú Tân thì chẳng nói chẳng rằng, cầm con búp bê đi một mạch, mở cửa ra trước nhà, rồi đi thẳng xuống sông, ném thẳng con búp bê xuống dưới. Vì bé Hạnh khóc lóc dữ quá và cứ đòi nằng nặc con búp bê, nên cô chú đành nói sự thật cho con bé biết. Khi hiểu ra sự việc thì lại khiến cô bé hoảng sợ. Thế là đêm đó, cả ba nằm chung một giường chờ trời sáng và hy vọng sẽ không có chuyện gì xảy ra nữa đến với gia đình. Cả ba nằm đó cho đến khi cà cái sáng thì cũng chợp mắt được một chút. Đến khi trời sáng bừng, cô Lan thức dậy mở cửa thì cô la toáng lên. Trước nhà, con búp bê đầu tóc rối bù ướt sũng, trên người mặc chiếc áo dài, đang nằm trên đất, nhưng lại mở con mắt trừng trừng như nhìn xoáy vào cô. Chú Tân trong nhà nghe thấy liền chạy ra. Cô Lan trông thấy liền ôm chầm lấy chú. Để vợ bình tĩnh lại một chút, chú mới từ từ gỡ tay cô ra, rồi đến nhặt con búp bê lên. Khi này bé Hạnh đang ngái ngủ, cũng lẩm đẩm bước ra. Thấy trên tay chú Tân đang cầm con búp bê ướt sũng, cô bé liền chạy lại ôm mẹ cứng ngắc, miếu máu nói: Mẹ ơi, nó về kìa, nó trở về kìa mẹ ơi. Đừng có sợ, đừng có sợ con, có ba mẹ ở đây rồi. Để cho cô Lan vỗ về con, chú Tân đem con búp bê ra sau vườn, đào lỗ chôn xuống. Chôn xong, chú khấn vái: đừng quấy phá gia đình chú nữa, chú sẽ thường xuyên thắp nhang cho mà hưởng. Đợi chú Tân xong việc, cô Lan giao bé Hạnh lại cho chú, rồi tức tốc đi chợ, mua ít đồ về làm mâm cơm cúng ông bà. Hy vọng ông bà tổ tiên sẽ phù hộ cho gia đình họ tai qua nạn khỏi. Quay một cái là đến xế trưa. Mọi thứ gần như đã chuẩn bị xong xuôi. Cô Lan thì đang bày đồ cúng lên bàn thờ. Bé Hạnh thì phụ mẹ bưng bê đồ cúng từ nhà sau lên. Chú Tân thì mới từ vườn vào, đang rửa tay chân để chuẩn bị thắp nhang cho ông bà. Vì bàn thờ hơi cao, nên cô Lan phải bắt một cái ghế đẩu đứng lên mới đặt được đồ cúng lên trên đó. Trong lúc cô đang đứng thì bỗng dưng cô ngã ngang, làm đồ đạc rơi xuống bể loảng xoảng. Chú Tân và bé Hạnh nghe thấy thì từ sau nhà chạy lên xem. Đến nơi thì thấy cô Lan nằm bất tỉnh trên đất. Chú Tân hốt hoảng bế thóc cô lên bộ ván ngựa đặt sát vách mà lay mà gọi: Lan, Lan, em sao vậy? Tỉnh lại đi em. Lại gọi một lúc thì cô Lan từ từ mở mắt ra. Chú Tân và bé Hạnh chưa kịp vui mừng thì thái độ ngay sau đó của cô khiến cả hai không khỏi kinh ngạc và hoảng sợ. Vừa tỉnh dậy, cô như trở thành một người khác. Cô liền nắm đầu chú Tân và tán đơm đớp vào mặt chú. Vừa tán, cô vừa gào: Tôi sẽ giết ông, tôi sẽ giết ông. Dám đâm tôi hả? Dám đâm tôi hả? La, buông anh ra, em làm cái gì vậy? Chú Tân cũng vừa la, vừa gỡ tay cô Lan ra. Nhưng bỗng dưng, sức cô quá khỏe. Cái đó, cô còn dùng hai chân đạp túi bụi vào bụng chú. Vì đau quá, chú Tân dùng hết sức bình sinh
mới hất cô Lan ra được. Vừa văng ra, cô lại tiếp tục lao tới chú Tân mà cào xé dữ dội, còn miệng thì chửi bới loạn cả lên. Bé Hạnh trông thấy vậy thì chỉ biết khóc. Ba mẹ ơi, đừng có đánh nhau nữa mà. Ngôi nhà phút chốc bỗng trở nên náo loạn, khiến hàng xóm xung quanh bắt đầu chú ý mà sang xem có chuyện gì. Một vài người đàn ông thấy vậy cũng lao vào một tay một chân gỡ cô Lan ra. Họ tưởng vợ chồng cô cãi vã rồi đánh nhau, nên lên tiếng can ngăn. Chị Lan, bình tĩnh lại, có chuyện gì để từ từ nói chị. Nhờ sự giúp đỡ của mấy người hàng xóm, nên cô Lan mới được giữ lại. Chú Tân liền nói, Dạ, vợ tôi bị ma nhập rồi mấy người ơi. Thế là tin đồn cô Lan bị ma nhập được lan truyền khắp xóm. Mọi người lũ lượt kéo đến xem thật hư như nào. Trong số đó, có một cô tên Thoa, tuổi trạc như cô Lan. Nhà cô ấy thì có mấy anh chị em, nhưng đi làm ăn xa hết cả. Nhà chỉ còn cô sống với mẹ ngoài 70 tuổi. Ở xóm gọi bà là bà Sáu. Bà Sáu là người theo đạo Phật, ăn chay trường. Thường ngày chẳng thấy bà đi đâu cả, chỉ loanh quanh lẩn quẩn trong nhà tụng kinh niệm Phật. Nhà có chuyện gì cần đi ra ngoài, bà đều để cho cô Thoa đi thay. Về phần cô Thoa, cô là một cô gái xinh đẹp, nhưng cô không phải là dạng yểu điệu thục nữ, mà có phần mạnh mẽ. Thường ngày trong làng trong xóm, người ta cũng chẳng thấy cô có dấu hiệu gì là có người có căn có cốt. Nhưng hôm nay khi đến nơi, thấy cô Lan như vậy, cô liền xăng tay áo sắn lại quần đi vào nói tỉnh bơ. Chỉ bị ma nhập rồi, mấy anh giữ chỉ ngồi lên để tôi nói chuyện với nó coi sao. Sau đó cô Thoa ngồi đối diện cô Lan mà hỏi, rồi sao? Sao lại nhập cho người ta? Từ nãy đến giờ, mặc dù đã hai ba người đàn ông giữ lại, nhưng cô Lan vẫn chưa hết hung hăng. Sau câu hỏi của cô Thoa, cô Lan càng giãy giụa dữ dằn hơn, cố gắng chọi đạp loạn xạ. Cô Thoa cũng giả bộ tức tối mà nói, trời đất ơi, mày giữ với ai? Chứ mày giữ với tao là mày chết bà mày rồi. Nói xong, cô quay sang chỉ tay vô mấy đứa nhỏ đang đù bám trên cửa sổ gần bộ ván để hóng chuyện rồi nói, mấy đứa, đi bẻ cho cô mấy nhánh vào tầm coi. Bữa nay á, tao đánh cho nó một trận, coi còn dám giữ nữa hay không. Tụi con trai á, thường ngày chạy cùng làng cuối xóm chơi. Vì thế, chúng biết từng ngọn cây cọng cỏ của cái xóm này. Thoáng cái là mấy nhánh dâu tầm ăn đã được chúng mang về. Cầm cái roi dâu trong tay, cô chỉ vào mặt cô Lan rồi nói, bây giờ chưa nói hay chưa? Hay là muốn ăn đòn? Dường như cái vong trong người cô Lan vẫn chưa chịu khuất phục, mà vẫn tiếp tục giãy đạp. Miệng thì cầm cừ như muốn ăn tươi nuốt sống cô Thoa. Thấy không thể nương tay được nữa, cô quất tới tấp vào người cô Lan. Ly nè, ly nè, rượu mời không uống mà muốn uống rượu phạt hả? Chú Tân thấy vậy thì xót vợ nên lên tiếng. Đến như vậy, vợ của tôi có sao không cô Thoa? Nghe chú Tân nói, cô Thoa trừng mắt, chỉ cây roi vào mặt chú Tân mà quát. Anh im miệng đi, anh mà nói nữa tôi đánh anh luôn đó. Nạt chú Tân xong, cô quất tiếp mấy roi nữa vào người cô Lan, cho đến khi hết giãy giụa, co rúm người lại chuyển sang khóc lóc. Cô Thoa mới dừng tay hỏi, sao? Chịu nói chưa? Tại sao lại nhập cho người ta? Ổng, ổng đâm tôi. Nghe câu trả lời của cô Lan, cô Thoa nhìn chú Tân mà hỏi, nó nói vậy là sao anh Tân? Chú Tân nãy giờ cũng nhận ra thứ nhập vô vợ mình là vong hồn trong con búp bê, nên mới kể lại vắn tắt sự việc cho cô Thoa nghe. Nghe xong, cô nói với chú Tân, anh đi ra đào con búp bê đem cho đây. Trong lúc chờ chú Tân đem con búp bê vô, cô Thoa hỏi tiếp,
Rồi sao chết? Chết rồi sao không đi đầu thai? Mà vô con búp bê đó làm cái gì? Nước, chim tao không đi được. Sau những từ trả lời nhắc gần đó, cô Thoa hỏi lại. Chết cho chìm tàu phải không? Cô Lan không nói gì, mà chỉ gật gật đầu. Thấy cái vòng trong người cô Lan đã chịu hợp tác, nên cô Thoa đổi giọng nhỏ nhẹ hơn. Con búp bê đó là của con phải không? Cô Lan lại gật đầu. Cô Thoa hỏi tiếp. Bây giờ như vậy, thoát ra trả xác cho người ta. Rồi cô đưa lên chùa mà nhang khói, nghe kinh á để sớm đầu thai. Còn mà không nghe lời á ha, là cô đánh nữa. Chờ cho chú Tân đem con búp bê vô, cô Thoa mới bảo vong hồn trong người cô Lan. Rồi, bây giờ thoát ra đi, trở lại con búp bê này, rồi cô đưa lên chùa. Ngay sau đó, cô Lan ngã vật xuống bất tỉnh. Cô Thoa mới nói với chú Tân. Anh đỡ chỉ cho buồn đi, để tôi cạo gió cho chị. Lội bớt âm khí trong người ra. Chú Tân lật đật làm theo. Trong khi cô Thoa cạo gió cho vợ, chú và bé Hạnh để ý thấy cô Thoa cạo tới đâu thì gió lên bầm tím đến đấy. Nhưng những chỗ cô Thoa đánh ban nãy tưởng chừng như tước cả máu, thì giờ đây chỉ còn lại những lằn hơi đỏ ẩn. Sau khi cạo gió cho cô Lan xong, cô Thoa dặn dò chú Tân nên tẩy uế nhà cửa, lấy vỏ bưởi đốt xong khắp nhà để tiêu trừ hẳn những âm khí còn phảng phất trong nhà. Mỗi chiều nấu nồi nước xong cho cô Lan xong, để loại trừ âm khí còn sót lại trong người. Trước lúc về, cô không quên giải thích. Con búp bê này nè, là của đứa nhỏ nhập cho vợ anh đó. Có thể nó mang con búp bê này đi tàu ghe với gia đình, nhưng gặp tai nạn. Phần hồn của nó mới trú ẩn trong con búp bê này. Nói xong cô dặn dò bé Hạnh. Mai mốt á, mà đi ra sông ra suối, ra đường ra xá chơi á, đừng có lụm mấy đồ tầm bậy tầm bạ đem về nữa nghe con. Ai biết được đằng sau nó là cái gì. Rồi cô quay sang nói với chú Tân. Xin lỗi hồi nãy nạt anh nha. Tại tôi á, phải làm dữ nó mới chịu nghe. Nhiều khi á, người nhà mà sót người thân á, mà chen vô lại hư việc hết á. Hả? Trời ơi, cô giúp nhà tôi mặc ơn còn không hết, lỗi phải chị cô. Sau đó cô Thoa đã đem con búp bê đó gửi vào chùa. Chú Tân làm theo lời dặn của cô Thoa. Đến vài ngày sau, cô Lan đã bình phục hoàn toàn. Cuộc sống giản dị yên bình lại quay trở về với gia đình cô bé Hạnh. Câu chuyện đến đây là hết. Tạm biệt và xin hẹn gặp lại tất cả các bạn trong những câu chuyện khác.